Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 7, sau khi đi theo Ngô Thanh Phong đến Linh Cư Động Thiên, Diệp Phàm cùng Bàng Bác đã được thấy những cảnh tượng vô cùng kỳ diệu. Và rốt cuộc, sau một khối di chuyển đi qua khắp nơi tại Linh Cư Động Thiên, cuối cùng vị lão nhân kia cùng Diệp Phàm và Bàng Bác cũng dừng lại. Lúc này, hiện lên trước mắt mọi người chính là một căn nhà nhỏ. Theo như lời của Ngô Thanh Phong, đây chính là nơi mà hai người sẽ ăn ở và luyện tập. Cuối cùng, nói cho hai người biết một vài chuyện. Sau đó, khi đã sắp xếp chỗ ăn ở cho Diệp Phàm cùng Bàng Bác, vị lão nhân kia cũng liền rời đi. Còn hai người Diệp Phàm cùng Bàng Bác nhanh chóng đi vào bên trong, khi thấy sự sắp xếp ở nơi này đều không khỏi kinh ngạc. Và cũng trong lúc hai người tìm hiểu về căn phòng này thì ở bên ngoài đã có người mang thức ăn cùng y phục tới cho họ. Bởi vậy, nhanh chóng mặc vào bộ y phục mới, hai người cũng liền trở ra bên ngoài xem thử. Và cũng đúng vào lúc đó, vị lão nhân Ngô Thanh Phong đột nhiên xuất hiện. Ngay lập tức, ông liền dẫn hai người tới một khu rừng. Nói hai người ngồi xuống, ông liền bắt đầu quá trình giảng giải về thế giới này cho hai người họ cùng nghe. Có thể nói, qua những lời giảng giải của vị lão nhân kia, Diệp Phàm cùng Bàng Bác cảm thấy thế giới tu tiên này cũng thật kỳ lạ. Tới cuối cùng, sau khi lắng nghe những lời chỉ bảo của Ngô Thanh Phong, hai người liền bắt tay vào quá trình tập luyện. Và tất nhiên, bài tập đầu tiên của họ chính là rèn luyện thể lực. Bởi vậy, hai quả tạ xuất hiện trên tay, hai người cũng bắt đầu đứng tấn. Tiếp theo, sau khi đứng tấn, hai người lại tiếp tục học cách chiến đấu cơ bản nhất. Bởi vậy, mục tiêu của họ chính là cái cây trước mắt. Và cuối cùng, sau một thời gian tu luyện, hai người cũng bước vào thực chiến. Nương theo đó rất nhanh, một cuộc chiến giữa hai người đã liền diễn ra. Lúc này đây, từ trên không trung, quyền cước của họ liên tục va chạm. Bằng vào sự mạnh mẽ, Bàng Bác liên tục lao tới. Còn Diệp Phàm với tâm pháp nhanh nhẹn, anh ấy cũng liên tục né tránh chờ đợi cơ hội để phản công đối thủ của mình. Cứ thế, hai người chiến đấu vô cùng mạnh mẽ. Trong tay họ, quyền cước cũng liên tục tung ra đánh về phía đối thủ. Thời gian trôi qua, hai người cũng thấy mệt. Bởi vậy, họ đã liền trốn đi để kiếm cái gì đó thật ngon để ăn. Và rất nhanh, hai người rốt cuộc cũng tìm được. Vì vậy, đang trong lúc trở về thì một con tiên hạc lại chặn bọn họ lại. Sau đó, con tiên hạc kia rất nhanh đã liền lao tới và tấn công hai người. Bởi vậy, họ đã ngay lập tức phải bỏ chạy. Tuy nhiên, con tiên hạc kia thì rất mạnh mẽ. Nó truy đuổi hai người vô cùng ráo riết, khiến bọn họ vừa chạy vừa phải tránh né hết sức vất vả. Có thể nói từ khi bắt đầu cho tới bây giờ hai người mới phải chiến đấu thật sự. Trong không trung, bọn họ không ngừng tránh né. Còn con tiên hạc, nó có thể lao tới tấn công. Nương theo đó, đất đá nơi này cũng bị nó phá nát làm nơi đây chấn động kinh liệt. Cuối cùng, sau một hồi chạy trốn, hai người cũng thoát được con tiên hạc kia và trở về phòng của mình. Thời gian trôi qua, bọn họ vẫn chăm chỉ luyện tập như cũ và theo lời Ngô Thanh Phong, tiếp theo bọn họ sẽ tới một nơi để cùng những người khác tu luyện. Bởi vậy ngày hôm sau, hai người đã được ông đưa tới Linh Cư Nhai, nơi mà mọi người cùng nhau tu luyện. Lúc này, trước mắt họ đều là những người trẻ tuổi. Họ đang cùng nhau thực chiến hết sức quyết liệt, trong tay vũ khí cũng không ngừng đánh về phía đối thủ. Chứng kiến chuyện này, Diệp Phàm cùng Bàng Bác cũng cảm thấy vô cùng phấn khích. Và rốt cuộc sau một hồi giảng giải, Ngô Thanh Phong cũng liền rời đi. Lúc này, khi chỉ còn hai người thì một chuyện lại đột nhiên phát sinh, bởi vì ở phía xa xuất hiện một tên có gương mặt vênh váo đã đi tới. Nhanh chóng đoạt kiếm trong tay một tên yếu ớt, sau đó hắn ta cũng liền ngồi xuống, sau đó phóng kiếm thẳng về phía Diệp Phàm cùng Bàng Bác. Bởi vậy, nương theo kiếm phóng ra, nó rất nhanh đã xuyên qua kẽ hở giữa hai người, làm bọn họ giật mình liền quay người lại tránh né. Lúc này, thấy phản ứng của Diệp Phàm cùng Bàng Bác, tên kia vẫn tỏ vẻ vô cùng kinh thường, nhanh chóng điều khiển phi kiếm, nó đã lần thứ hai lao tới. Và ngay lập tức, Diệp Phàm cùng Bàng Bác cũng liền tránh né, thế nhưng hai người họ lại không hiểu chuyện gì đang diễn ra. Bởi vậy, cảm giác địch nhân đang tấn công mình, hai người lúc này có cảm giác vô cùng tức giận. Và liệu rằng tiếp theo, hai người sẽ làm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì hết tập 8 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.